He had Alice, and he wanted the manuscript because he thought it held some magical power. But I had no manuscript to give him. I had to get back to Barry and figure out my next move. Chào anh em, hình như mình phải trên lại đoạn này à? Tại sao? Tại sao trên lại đoạn này nhỉ? Thôi xong rồi, tôi bị mất server. Tại sao lại vậy nhỉ? Đoạn này mình chơi qua rồi mà. Điều. Vãi cả điều. Shaping this area of dark foggy forest into a playable area has been challenging. We wanted to give the player the impression of being lost without making the navigation ever annoying. Also, we noticed that the journey has been quite long through the national park and many players wanted to pick up the pace this far. This basically meant that we did have to close off some of the branches we originally thought would be great to explore here. Hiểu luôn. Sao lại thế? Why? Cuộc sống thì vất vả. Có biết không? Nó vất vả là không hả? Hả? Chém bố một nhát rồi. Sẽ qua gặp một cái chuyện khá là buồn, cực kỳ buồn luôn. Nay vào lại phải chơi lại. Mẹ, ức chế thật. Khó chịu thế. Đi. Nói chung là anh em có bao giờ có một cái ngày cái chuyện gì nó cũng không như ý không? Cảm giác cũng khó chịu. Động một cái gì là hỏng cái đấy. Ok, I'm fine. Bắt tao chơi lại cho chúng mày xem. Sợ cái gì? Bố mày né hết nhá. Này chưa hết chơi đâu. Là sao? Làm sao? Ra hết đi. Ra đây hôm nay một ngày bố mày cần xả stress. Ra hết đây. Kiếp. Ra hết đây. Có thằng nào ra hết đây? Có đạn không? Đạn thì bố mày chạy, sợ cái gì? Chúng ra hết đây. Có ngôi nhà kìa kìa.
Nhà dỗ con. Nào. Tao đéo có gì để nói với chúng mày. Ngoài việc găm tất cả những viên đạn này vào đầu chúng mày. Còn 10 viên đấy. Cho ít đạn nào. Đây rồi, đây rồi. 2 viên, thơm. Súng săn luôn. Thế tôi nhặt rồi. Sao bắt chơi lại đoạn xa thế nhở? Không hiểu thế Việt. I had heard the plane fall. It Mới made đến no cái chỗ sense. máy bay. It was clear that it had just fallen here, but it was very old and obviously hadn't flown in decades. Máy bay này không có gì đâu. Sent a shiver down my spine. Đấy, ở đây có hòm thôi mà. Có đốt sáng. Đâu ok. Ở kìa. Thật sự hôm nay cực kỳ bực mình luôn. Nhưng mà tôi sẽ chơi cực kỳ nhanh nhé. Chỗ này cũng chơi qua rồi. Chúng mình ra hết đây xem nào. 1, 2, thằng bên này. Theo góc. Sau luôn. Đéo có gì để nói với chúng mày. Đéo có gì để nói chúng mày. Bắn chúng mày là chính. Ok. Lưu đi. 20 viên đạn. Chả có cái gì ở đây cả. Chúng mình ra hết đây xem nào. Chém con khỉ ấy.
Anh em có biết đen tình thì đỏ bạc không? Mày lão. Tầm này tôi bắn thì siêu lắm rồi. Chơi thật nhanh qua cái mấy cái bàn này nào. Đời khổ thế, đánh đi đánh lại. Không quan tâm. I don't care. Ô, thôi, xong. Bình tĩnh. Hết sức bình tĩnh nhé. Nước gì phải nóng cả. Anh em mình là một gia đình là chơi hết mình là nhảy con mẹ nó xuống đây. Nhảy xuống đây. Quan tâm gì, mình có quan tâm gì. Ô, quên. Đó. Quên mấy cái vũng màu đen nhá, anh em cẩn thận mấy vũng màu đen này nhá. Chiếu đèn vào. Nó tan biến đi vào nó không bị mất máu. Có cái gì nhặt không? Ở ban công này có một cái để nhặt này. Đó, trong bản thảo. Ok, đi nhanh nào. Anh em nào chóng mặt thì tự nghỉ nhá, tự thoát ra. Ok. Ok. Bình tĩnh, hết sức bình tĩnh. Bình tĩnh à. Hít thở sâu nào. Rồi, lấy đà nhảy. Ok. Rồi. Nhặt đồ, lút hết. Hết chỗ đi rồi, đi xuống thì phải. À không, đi lên nhầm. 24 viên đạn, 7 pháo sáng. Bình tĩnh nào. Đi lên, rồi đi lên. À, đây có gặp thằng điên này. Thằng điên này. Ok, mày ra đây nào. Làm sao? Giơ cái búa này lên, mình giơ búa lên. Ấy ôi. Úi ôi. Rồi. Tử hình. Sao? Mày sao? Có 13 viên rồi. Làm sẵn đạn đây. Cuộc sống mà. Vất vả, khó khăn. Ta vẫn vượt qua. Ủa, đi đường này. Đã nhìn thấy. Bình tĩnh nào. Bình tĩnh. Chim chóc gì? Bay cái gì? Lên luôn đi.
Ok, chúng mày ra hết đây. Ai rồi? Ôi. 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 Bình tĩnh nào. Ai đại ca. Nó sắp vùng rồi. Rồi ok. Mày. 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 Giật ca mình. Mất server. Củ chuối thật. Không hiểu. Boss trong này đúng không? Điền nữa ra đấy. Mình gọi là mày làm gì? Mày làm gì? Mày làm gì? Mày chạy biết nào? Ôi giời, làm đéo gì đây? Làm đéo gì đây? Bố mày chiếu cho mày. Né con mẹ mày luôn. Ui. Cái đéo gì đây? Chúng mày làm cái gì? Hưng phấn và là rồi. Ra đấy. Ra đấy. Chết. Đấy, tôi bảo anh em rồi. Tôi đang cay. Nhưng tôi chơi cực kỳ hay. Đợi tí, thằng Berry kia, bố mà đang về. Biết rồi, không phải nói nhiều. Đang về, đang về. Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Sao lại mất server? Thế. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Nhanh nào, nhanh nào. Rồi, nhớ rồi. Mình phải lấy chìa khóa đúng không? Chìa khóa để đi cái xe này. I'd have to get the car from the locked garage. Bây giờ It mình would vào get trong me cái nhà back to này. Barry faster, and the headlights were a welcome bonus. Bên vệ sinh nữ thì có một cái bàn thảo. Đó. Chơi như này mất hay nhỉ? Đánh đi đánh lại.
Ok. A story is Nói not a linh tinh đấy. machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a Các sự logic kiện that thì phải fits theo the một logic story. A của câu single chuyện. flaw and the magic is gone. The story dies. Fantasy dies. Bố mày biết mày đấy rồi. Bố mày chờ mày đấy rồi. Thời gian nó bú mày. Đâu, chúng mày ra đây hết, đây xem nào. Here we have the first driving scene. The vehicles were originally designed to be used as weapons against the dark forces. The headlights are used to burn the darkness away, and you finish them off by driving over them. Rồi, Berry, Along đợi the tí. way, vehicles became a more important part of level design, and scenes which use vehicles are clearly differentiated from basic food compensation. Dậy này. Rồi, đang về đây, Berry chờ anh tí. Lách ra bên này, quẹo vào trong. Quẹo vào trong, quẹo ra bên này, đi rẽ vào đây. Ok, ok. Né, quẹo vào đây. Mượt chưa? Đủ mượt chưa? Bẻ cua vào đây này. Đi lên này. Chắc vẫn đường này. Để lưu đã. Cú chắc, cú chắc. Rồi, đã lưu. Anh em cứ phải nghe tôi, cú chắc vào. Đi trên đó là đường này. Này, tôi vào đây. Lần trước tôi không vào đây. Thử vào đây kiếm đồ xem nào. Chỗ này chính là cái chỗ... Ồ, đây có nhiều đạn lắm đấy. Đúng không? Đúng rồi. Đây, cái chỗ anh em mình đánh nhau ở đây này. Đây cả kho đạn luôn. Đấy. Không có cái gì khác nhỉ? Cái máu kìa. Ông, mẹ nhà văn yếu thật, chạy ti, thở. Giờ cũng không hiểu sao mất server. Cay. Rồi. Bé đi đợi anh tí. The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Đấy, ở đâu đấy? Đi thôi. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Vợ bố mày đâu? You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write Ok, the ending. đàm phán I một need tuần cho 2 a ngày. week. Not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, yes, I get you. Rồi, nghe thấy rồi, đi nào. Nhà kia rồi.
Rất nhiều quạ luôn. Barry had talked about birds over the phone. Đợi tí, khóc lóc cái gì? Al! Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here Mở cửa ra. blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Mở cửa ra. Rồi bọn chim rồi, chúng mày vào đây xem nào. Có tiếng của nó rồi đấy, đó. Ồ, nó bất ngờ. Đứng mẹ một chỗ chạy làm gì? Xìa. Mày vào đây. Al, make them go away, please. Chứ là 2 đàn rồi đúng không? Sự thiệt, chả biết bọn nó ở đâu luôn. Đây. Mày vào đây. Chết chưa? Bây giờ mình bị cào hơi nhiều máu nhỉ. Anh nghe tiếng rồi nhá. Anh nghe tiếng rồi nhá. Này có bọn chim này. Vào đây. Anh đầy pháo sáng nhá. Anh nói cho các chú biết nhá. Ây da, giật ca mình. Có em sạch sủng. Mày đi đâu rồi? Cái gì? Bố mày chiến đấu lũ quạ của mày đóng cửa ở trong nhà. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. Previously on... How the hell did she... Coi nhanh. Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking Biết for... rồi. Dẫn tôi đến nhà con The kia. trailer park where Rose lives is a cozy place that recently had a bit of a shock when a sailing boat picked up by a tornado crashed in the middle of 2 trailers. This is a location that for a long time looked like it was not going to make it in the final game. But I'm glad it did, because I think it's one of those places that helps define the character and style of the game in a visual way. When we went out photo shooting along the Pacific Northwest area, we came across many trailer parks, and we have plenty of material for them. So I think that really shows in the authenticity of this location. Come on! I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle.
but the volcano under the lake erupted in 1970 and Zane Thôi went không down phải with the kể island. nữa, không ai quan tâm đến hòn đảo nữa đâu. Nhanh lên, mở cửa ra. Chân với cẳng. Mở. It gets better. A local Cái này mà girl, cũng phải khóa Barbara chút xíu. Jagger, drowned in Nhảy mẹ Cauldron qua Lake luôn. just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook store. The Scratchin' Hag comes for you in the Trời dark. ơi, tôi phải chơi lại phải 1 tiếng mấy cơ. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. Cái đéo All nào. of the articles about this stuff were written by Cynthia Mở cửa. Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady. Welcome to... Vào luôn đi, không phải mời. Oh dear. Mr. Wake. Yeah, anyway, Ừ, she knew both I'm so Jagger glad and you're Zane here. before they both tao biết mày bị ám rồi. kind of a breakdown. Oh. Cho tao vào. Oh yes. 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 Please come in. Đấy, vào đây. Rồi. I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. Rose took a day for me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. Súng lại không All có I rồi. could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. My gun and flashlight were gone. Có bạn Thảo. Find a way to get Barry into the Chạy The nào. Dark Presence is the main adversary in our game, and I wouldn't necessarily call it evil, but it is completely alien to our world, and that may pretty much be the same thing. We don't really want to explain the Dark Presence in too much detail. We kind of want it to remain a mystery, but let me say this much. It's definitely not human. It doesn't think the way we do. A good example of this would be when Wake actually escapes from the cabin, and he actually just sits there and writes. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment Giờ with the chạy xuống cảnh kidnapper. sát nào. Trời ơi, tôi lại phải chơi lại cái đoạn này. Ủa kìa. Ủa sao chết mẹ luôn này. Chắc mình chạy đường nào nhỉ? The kidnapper. Đấy, đường này cơ mà, đậu phộng chạy nhầm đường. Đây, đã bắt đầu thở dốc rồi đấy. Này, chạy chưa được 100 mét đâu. Mấy ông cảnh sát chết hết rồi. Hãy thở đi. Ông này. Ngày xưa thể dục chắc 1 điểm. Oh, damn. Damn. Bắn rồi. Bắn rồi. Gào lên. Cố lên, đừng thở nữa. Cho mày chạy một tí nữa. Mày chạy từ đầu game đến giờ chưa mạnh đến tí nào. Có bàn thảo này. Cái điểm lưu. Cố lên. Ôi giời ơi, cái xe nó lật. Nhảy lên. Nhanh lên. Chạy đi. Không có gì nhặt đâu. Rồi, lưu này. Snap vào lại rơi. Chạy nhanh lên. Lên. Máy bay mấy chiếc ô tô tiếc đâu hết rồi, ra dụng nhanh lên xem nào. Thở lắm. Nghe cái gì mà here.
Rồi, cái chỗ đoạn này chậm. It's coming. Rồi, xong. Mấy ông cảnh sát vào đây làm cái gì? Bố không phải đi tìm vợ, bố đã không ở đây. This horror was everywhere I went, circling me. Vãi cứt. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a Tìm monster. vợ làm cái gì? Phụ nữ đúng là kiểu không thể hiểu. Đừng có soi nữa. Ông Dụng bây giờ ấy mà. Bắn đi, bắn chết tao luôn đi. Quá. Giết tao cho anh. Rồi. Mệt quá. Thở dốc rồi. Mệt lắm rồi, không thèm nhìn. Uống tí cà phê cho ngả lưng tí. Hôm nay là một ngày buồn, buồn ơi là buồn. Rồi đi qua đây. I imagine that the Vẫn chưa có broadcast tower súng in nên the cứ thoải mái distance mà was chạy part thôi. of the local radio station. Chắc chắn Main là đâu có seemed chuyện like gì a xảy ra. decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Ok. Cái cửa nó bị cái ám chạy lên trên này. Unnatural shadows clung to the gate. Chạy The đến darkness that đây. was after me was trying to stop me. I wouldn't get through Mấy without phát ở one. đằng này. Tự nhiên một đá thế. Rồi. Đây lại còn tự nhiên có cà phê. Thế mới lạ. Ông nào để từ bao giờ vẫn uống được. The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Đấy, sửa anh em biết sửa cách gì không? Sửa như sửa tivi ngày xưa anh em bị sửa. Đấy, đặt cái phát. Xong cái cửa rồi. Cố lên, chạy nhanh lên. Lại thở rồi. Này có cần phải ra kiểm tra xem nó có lưu được không nhỉ? Lâu nào chơi qua đoạn này rất lâu rồi. Biết rồi, chứ không phải làm nhạc. Nhanh lên rồi. Rồi. It took me a moment to recognize. Here we see one of the most useful tools that the gameplay designers have. We call it Biết beds rồi. for bringing enemies to the scene. It started off as a simple spawning system, but as time went on, it evolved into something bigger. It actually now incorporates build-up as well. You hear the whispers and sounds that the darkness creates, and, well, the darkness itself actually appearing in the forest. It hides the enemies when they actually get close to you. Rồi, từ từ á, anh em chờ tôi tí. Chơi lại từ điểm lưu. Đó, được rồi. Nó lưu rồi. Đây, giờ đây còn bị phát nữa. Ok.
ánh sáng kia rồi. Nhặt đi. Nhặt hết mọi thứ đấy. You're on KBFFM with Pat Maine. It's Milt Peabody, Pat. What's on your mind, Milt? Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me, too. What's going on? Chạy nhanh nào. Qua nhanh cái chỗ này. Ô, nó chết kìa. Đệt. Đéo nào. Khỏe thế. Không hiểu. Lần này mình tốn vãi đái luôn. Kìa. Này cảnh sát kìa. Còn mình đấy rồi. Ui. Nhào vô. Kiếm cớm. Tới đây. Tất cả tới đây. Bố mày né luôn. I hope Maine could lend me a car to get to the coal Lưu. mine. We don't see a lot of Pat Maine in the game, but Còn hai actually he viên has a thôi. considerable presence. One of the problems with Alan Wake was that we really wanted to maintain that small town atmosphere, but that's very hard to do when, you know, you don't actually spend a lot of time in the small town itself. A familiar and dependable radio will solve that problem. Also, I think R.J. Allison, who plays Pat Maine, did a wonderful job. He really nails the character, and it's so great to be alone in the dark and then hear that warm and dependable voice. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked Alan in, folks. Wake. I'm going to see if I can talk him into an interview. Come on in, Mr. Wake. It looks like Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Tướng điên. You back away from me. Don't hurt it. Whoa, everyone. Rất là một cớm này nó có một cái vai trò gì đó. Cool your jets, Nightingale. We got Anh em xem quả này nhá, nó cố tình bắn mình này. What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Lại bắt đầu chạy. Thật à? Cũng mệt lắm rồi. Here we have another really well set up journey. The train depot and the bridge in the distance, well visible from early on. As an interesting side note, this whole area was originally just a minor branch
not even a branch. Alan Wake just basically had to get a car from the forest and continue towards the mining museum. Cắm đầu rồi chạy. With months of iteration and looking at the possibilities given by the environment, we found out that this area could have lots of poltergeist events, could have hidden routes and so forth. The bridge and the train depot all appearing far later in the level. Bây giờ mình siêu bình tĩnh ở trong khoản này rồi. Bây giờ không còn cái bân gì nữa rồi. Ok. Có súng rồi. Đâu phải nghĩ nhiều nữa. Không quả. Tỉnh. Nó lại hiện ra giờ. Kìa. Sao hiểu? Sao mình lại khựng lại nhỉ? There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Hết đồ rồi. Đồng quá cả đá luôn. Đấy. Rồi đấy. Bày ra. Dậy. Rồi đi thôi. Hết đạn rồi. Ra đây tìm được một ít đạn đấy. Đây. Bù lại vừa rồi bắn mất mấy viên. Đi thôi. Cái không khí này thế nhỉ? Sáng trưng kìa. Ok, ấm rồi. Gọi cái gì? Đang đi. Alice? Alice? Con này nó giả vờ. Chắc chắn con vợ mình nó giả vờ. Ngửi thấy mùi giả vờ đây. Không ai này mình gọi điện thoại cái dầm này được. Đang bắt cầm. Và điều quan trọng nhất anh em nghe nhé. Alice, I'm here. I'm so alone here. It's all gonna go to hell.
Hãy cẩn thận và hợp tác, thấy chưa? Khi mà con vợ mình nó dẫn mình đến đây bảo để nghỉ mát, đúng không? Để nghỉ ngơi nhưng mà nó vẫn sắp xếp một cái bàn làm việc cho mình. Đó. Và khi nó bị bắt cóc ấy thì nó vẫn dặn mình là phải hợp tác. Em thấy không? Méo là lại dặn mình hợp tác. Hợp tác là sao? Hợp tác là phải viết bản thảo đưa thằng kia. Rất nhiều đồ ở đây. Hết rồi đi. Kìa. Sao thế? Tự nhiên mình không tập trung. Tôi đi lái cái này. Ok, tiếp tục nào. Hello? Cái số của tôi phải nghe cái đoạn chợ này đến bao nhiêu lần đây? Trăng thì tròn. Chắc chắn là trăng rằm rồi. Alice, I'm here. Anh cũng cô đơn, đang đi trong rừng một mình. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, kia lấy but đồ she had đã. called me. Mình có một viên pháo sáng. Súng lục tốt. Súng săn. Rồi. Đúng, chém kinh thế. Đấy, đâu đây? Chó này. Phí một viên pháo sáng của mình. Rồi mình đã đến cái đoạn đường tàu rồi. Đúng đoạn này rồi. Anh em thấy đánh tôi lần này tôi đánh nhanh chứ. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. Rồi, đến đúng đoạn này One of the này. hardest thing to do was to convey intent. The objects don't have any body language, giật. but we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain, Đổ này. and we really couldn't tell what is going to happen next.
And that ended up being a real Bắt đầu. feature. And here you can see the result. Đẹp. Đủ má. Đấy rồi. Ôi giời. Mình chiếu vào cũng không đẩy đi được nhỉ? Cái đéo nào. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this Nè. idea. This game is about possession. It's about the darkness kiểu gì? taking over everything in the world. It started off with humans, and well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. Kiểu gì nhỉ? The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Nấp vào đây. Đẹp. Chạy nào. Đẹp. Phát nữa là chết rồi đấy. Phát nữa chết rồi đấy. Ai rồi. Chạy thẳng qua. Ở đấy là chết đấy. Chạy thẳng qua đi. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. Chạy thẳng qua. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically. Bình tĩnh. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Kéo nào. Đó là như nào? Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the tape. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Đẹp. Mình nấp mẹ đây rồi. Không phải làm với cái gì.
Ông hack mẹ ra đây rồi. Đi đâu nhỉ? Ủa? Ô. Chiếu không được cái này, anh em nhìn chưa? Chiếu mà không tác dụng cái này. Chiếu không tác dụng gì cả. Nó lên được cơ. Cuối cùng là mình phải đi đâu? Thôi chết luôn. Ôi vậy cuối cùng là đi đâu? Một nhà kho chứa vài thứ đồ. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark forces taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the Taken. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Dead. Đường vào. Chạy ra đây không chạy được. Con má nữa. Ai. Tôi phải làm gì ở đây đây? Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the Taken. Đây chính là nhà kho đấy. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Ở đây, đây, bên này có một cái đường đi đây. Đúng không? Nhìn thấy đường đi bên đấy rồi. Đường đi bên này này. Everybody knows the movie Poltergeist, but I wouldn't say that it was the origin for this idea. This game is about possession. It's about the dark presence taking over everything in the world. It started off with humans, and, well, in the design, the inanimate objects were the next logical step. One of the hardest things to do was to convey intent. The objects don't have any body language, unlike the Taken. How we ended up with the current feature was that the lead writer actually encountered a problematic physical object. It flickered around the terrain erratically, and you really couldn't tell what is going to happen next. And that ended up being a real feature. And here you can see the result. Quá.
Được. Đống máu. Chạy nhanh lên. Nó ném mẹ vào người bây giờ. Đéo gì đây? Ui, đinh. Ui. Ôi, may tận ra ngoài nó truy sát mình, kinh thật. Sợ vãi cả đai. Đừng vào đâu. Đừng vào đâu. Đây. As a teenager, just starting to get interested in writing, Stephen King had been a source of inspiration to me. I thought about all the inanimate objects that had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Cuối cùng mình đã đến ở đây. Ok, vào hết đây. Ha. That had come to. Con này mà nó bay về kia là tôi phá game nhá. That had come to life in his books. Tôi sẽ thoát ra menu và chơi tiếp. That had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. Tạm biệt anh em.